Nam mô Tát Đạc Tha Tô Già Đa Già A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Vô sang sân sân微妙法百千万劫难遭遇，我今见闻得受持，愿解如来真实义。O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good known advisors of Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Tiền Hoa, kính thưa quý sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, sư phụ sang rần,各位比丘尼，各位善知识阿弥陀佛。Today is the last day of July 31st, 2011, in Rosemead, California. We're lecturing on the Amitabha Sutra. You're on slide 383. In the context of the question is why don't we go to Maitreya Tushita court instead of advocating going to the Pure Land, which is so far away? Why not go to the to Maitreya's inner court in the Tushita heaven? And the last time he said that the Pure Land is better. We're better off in the Pure Land, and now we're continuing with. If you go to the Tushita heaven, there's some disadvantages to going there. Lần trước mình đang bàn về cái chuyện mà có câu hỏi tại sao mà chúng ta khuyên là nên đi vãng sanh thay vì mà đến cái nội viện của cái trời Đâu Xuất với ngài Di Lặc Bồ Tát. Thì mới trả lời sơ tuần trước á, là đi vãng sanh á, Tây phương Cực Lạc phải có 10 cái lời. Rồi bây giờ mình nói chuyện về nếu mà đi lên cái nội viện của ngài Di Lặc Bồ Tát. Okay, are we situated? Okay, fine. Then, what are the 10 disadvantages? 10 cái bất lợi chỗ nào? First of all, the area is inferior to the Pure Land. Thứ nhất là cái đất cái quả trời của Đâu Xuất đó, nó thua Tây phương Cực Lạc xa. For example, the heavenly realm in the desire realm is far inferior in terms of refinement, in terms of pleasure, in terms of adornment to the Western Bliss Pure Land. The Western Bliss Pure Land is probably the better adorned Pure Land in the cosmos. Thứ nhất, trong cõi trời dục giới này thì cái cõi đất, cái cõi trời trong cái thế giới chúng ta nó không có được trang nghiêm, không có được đẹp, không được thanh tịnh bằng cái phương Cực Lạc, một cái cõi mà có thể nói là tốt nhất mà quý vị có thể có được. You can safely assume that you cannot find a better place land-wise or environment-wise than the Pure Land, Western Bliss Pure Land. Quý vị có thể là cái cõi thế phương Cực Lạc là quý vị có thể nào kiếm một cái chỗ nào some static. So I'm asked to change the switch to a different frequency. Okay. All right. So the nature of the location causes obstruction to our practice or our lifestyle. Thì cái chỗ mình ở nó quan trọng. For example, when you live next to in a different environment, like I say, when you live
next to the Vietnamese, then you have to get used to their nước mắm. For example, nếu như quý vị mà ở gần mấy người Việt Nam, gia đình Việt Nam thì phải quen cái mùi nước mắm. Because that's what they use for the cooking. Okay? Not true. Nước mắm taste the fish sauce. The fish sauce is very tasty, but it smells pretty bad. Nước mắm thì ăn rất là ngon, nhưng cái mùi nó hơi nồng một tí. Okay, so that's what the problem is. Number four, the heaven, even though it's very desirable, it still has a lot of desires. Cái cõi trời mặc dầu rất là tốt, nhưng nó vẫn còn có cái dục vọng. Cái dục vọng tức là sau này có dục tức là còn có khổ. If you still have desire, you still have suffering. That's the bottom line. Okay, so it's not that desirable to have desires. There's so many desires. Nói cách khác, cái gì mà có nhiều dục vọng chừng nào thì càng khổ chừng đấy. Number 5, there's still male and female. Okay, thứ năm là có nam có nữ. Okay, they still have different sexes in the heavens. And which makes it could make it distracting sometimes. Có nam có nữ, thì nhiều khi tâm sẽ bị chia phối. Not a problem with text clearly. For true cultivators like text, he says the male-female thing is not a problem. Okay, for most of us, it's a big problem. It's one of the biggest obstruction to cultivation. Cái chuyện mà nam nữ là một trong những cái chuyện mà khó khăn nhất trong cái việc tu hành. Okay. You still have a lot of these mixing. Number 6, you can retreat, meaning that you may be fine, but eventually in our Saha world we are still subject to regression from our practice. Mặc dầu cái ở cái chỗ đó rất nhiều người tu hành rất là giỏi, rất là cao siêu, nhưng đều trong cái cõi ta bà này nói chung mình vẫn có thể bị thối chuyển như thường. Okay. Number 7 is defiled, meaning that it's not pure. It has desires, it has impurities, it has a lot of defilements. Thứ 7 là bất tịnh, có nghĩa là sao? Mình có nhiều cái dục vọng, có nhiều cái vọng tưởng quá đi. Okay. Number 8, not as adorned as a Pureland, không được trang nghiêm như cõi Tây phương Cực Lạc. So clearly it's not as adorned. Not many countries are as adorned as a Pureland, Western Bliss Pureland. Sự thật là không bao nhiêu quốc độ mà có thể trang nghiêm hơn Tây phương Cực Lạc hết. It truly, the Western Bliss Pureland truly is probably the best place, most adorned place you can find. Thiệt ra cái trang nghiêm của Tây phương Cực Lạc nó vô song, không ai mà so sánh được, không ai mà hơn được. Number 9, good thought gather sentient being. I'm not sure. I'm thinking. This is when John wakes up saying, huh? He's in trouble. Now it gets interesting. Okay. It says here in Chinese as they're good thoughts. But the ability to gather insentient is inferior. Okay? Meaning that people may have good thoughts. People may have inclinations to do good, to be good. But to convert them to Buddhism is virtually impossible. Ask John, he'll tell you all about it. Or text. He says, no thanks. I go my way. Okay? People may
may like to do good, may like to hear about goodness, but to take to gather in living beings is a lot more difficult than you think. Yeah, very difficult, especially in Los Angeles. We go to Northern California, we have a Dharma assembly, 100 people show up. Here, 10 people, if we're lucky. So, in our world, it's kind of difficult, very difficult. In particular, let me tell you something that's funny up there in the heavens. Chuyện này quý vị không biết. It happens typically in the heavens. In the heavens, they are so happy, so much happier than here. Cái vì chuyện này nó đang xảy ra trong những cái cõi trời trên dục giới đó, là họ sung sướng hơn mình nhiều. Okay, they're so happy, they're so everything is as they wish. Ở trên cõi trời á, là cái gì mình muốn đều được như vậy, đều toàn nguyện hết. Okay, because of that, try to teach them to cultivate. They say no thanks. Nếu quý vị mà sung sướng như vậy thì khi mà nói khuyên quý vị nên tu hành thì quý vị sẽ nói tu hành làm cái gì? Okay, so that's the problem with the environment. Okay, the environment is so wonderful, it is so perfect, it's so happy that to teach, to tell people to cultivate and plan for the future, they will not listen. Okay. Whereas when you go to the Pureland, it's not a problem. Everyone in the Pureland cultivates. Okay. Any questions? There is a parallel here. In our world, we want to have fun. It's the same kind of mindset in the heavens. We want to have we are seeking pleasure. Okay. Pleasure takes precedence over anything else. This is why it's called desire realm. Pleasure is a result of fulfilling your desires. And because of that, it's very difficult to make a living being change their ways. There's no reason for them to change their ways if everything is as they wish. Okay. Cái chỗ mà cái cõi trời đó thì rất là sung sướng. Thành ra khi mà những người sung sướng, ta hạnh phúc như vậy, ta khoái lạc như vậy, nhiều như vậy thì nói người ta đổi tu hành, người ta đâu có chịu tu làm cái gì, tu đâu có lời gì đâu, tu thấy khổ không, còn mình đâu không có tu còn sướng hơn, thì tu làm cái gì? Ok, thành ra cái khổ là vậy đó, cái khổ trong cái hoàn cảnh như vậy thì người ta chỉ thích sung sướng thôi, chứ còn người ta không lo cái chuyện tương lai nữa. They only see what's ahead of them and what they can understand. They don't see beyond death. Họ không thấy được cái chuyện xảy ra sau chết. This is a common mistake of all living beings. Cái này những người mà sống đó, người ta quên cái chuyện đó. They set the size, they're too short-sighted. Họ chỉ nhìn thấy được cái cuộc đời này thôi. Họ không thấy được cái cuộc đời sau. They don't see that there is a continuation after death. Họ không biết rằng sau khi chết có một cuộc đời khác. If people knew that there is life after death, there is a continuation, you switch bodies after you die, then they would think differently. They would approach life differently. Sự thật là như vậy này, tất cả quý vị là chỉ thấy được cái cuộc đời này thôi. Quý vị không thấy được cuộc đời sau. Quý vị không biết rằng sau cuộc đời này, sau mạng sống này, quý vị sẽ đổi cái thân, lấy một cái thân khác. Nếu như mọi người đều có cái tư tưởng như vậy thì quý vị hành động quý vị hoàn toàn nó khác hẳn. If you have that kind of knowledge, you have that kind of insight, I bet, willing to bet that your behavior would be adjusted accordingly. Okay? Most people, they don't care because they think that there's only one life to live. Okay? Phần lớn người ta không biết là nó chỉ lo cuộc sống nữa thôi, không lo hơn, xa hơn nữa đó. Okay? If they knew there is continuation, then I believe they would be more willing to invest in the future. Nếu như mà cái con người thế gian mà hiểu rằng có cuộc sống sau cái chết này thì họ sẽ vui lòng sẵn sàng đầu tư vào cái tương lai mình hơn. Okay, questions or comments?
Anh có ý kiến thắc mắc gì không? Yes. Comment, probably not very helpful, but none of this puts me off at all. It's not what I'm doing. I wouldn't mind going there. You wouldn't mind going there? It's only comparatively speaking. It's not as desirable as going to the Pureland. That's all. It's still far superior, but it's not. The comparison is meant to compare this Tushita inner court, the court up in the heavens, as compared to the Pureland. It's not to compare to here. Okay? Right. Yes. It's above the heavens. Yeah. The Tushita heaven is the fourth heaven in the desire realm. See, here's a cosmos for those of you who don't understand. Okay, don't understand. Here's the structure here's the map of where things are. We are here on Earth, where the human realm is. Okay, physically, Earth is here. That's where the human realm is. Okay? Đó, cho quý vị thấy cái hình thức của cái vũ trụ này, cái chỗ cái thế giới mình. Thứ nhất á, con mặt đất này là của người sống. Okay? Below us are the three evil paths. Below us are the hells. Ở dưới mặt đất này á, okay, là địa ngục. You don't want to go downstairs. Okay, it's not a fun place. By all means, avoid going to the hells. If anything at all in cultivation, there's a fear of going to the hells, because going to the hells is bad news. You will not be able to get out, and it's so much suffering here. It's unspeakable suffering. Thứ nhất là quý vị phải hiểu rằng á, cái cõi địa ngục là cái cõi rất là khổ sở, mà khi mà đọa rồi đó, khó mà thoát dễ sợ lắm. So far so good. Do anything at all, okay, you have to be wary, to be scared of going down to the hells. Okay? Nothing is worth going to the hells, trust me. That's my message. Ngày nào nói cho quý vị nghe. Quý vị làm gì trong cuộc đời này, okay, cũng không xứng đáng. Cái gì quý vị đắc được cái cuộc đời này không có xứng đáng để mà bị đọa xuống địa ngục. Nếu phải trả cái giá. Whatever you can get this lifetime in terms of pleasure, in terms of benefit, okay, cannot justify you paying the price for going to the hells later. Is it clear? All right. So, the human realm, okay, beyond the human realm, then are called the heavens. Trên cái cõi người này là bắt đầu gọi là tầng trời. Okay. Now, in the heavens, in our world, there are 6 desire heavens, because the realm we live in is called desire realm. Cái chỗ mình ở gọi là dục giới. Thành ra trên cái cõi người này có 6 cái tầng trời khác nhau. The 6 heavens, desire heavens on top of us. All right? The first heaven is the heavenly four kings heaven. Cái tầng trời thứ nhất á, là tứ thiên vương. Trời tứ thiên vương. It's ruled by the four heavens in four directions. Okay. Có 4 vị vua cai quản trong 4 phương hướng. Okay. Beyond that, beyond the four heavenly heavens, four heavenly kings heavens, then is some heaven. The second desire heaven is called the Triastrimsha heaven, which is ruled by the Christian God. Thì cái tầng trời thứ nhì gọi là dục giới, gọi là cái tầng trời đao lợi. Đao lợi này là cái tầng trời của cái vị vua mà tên là gọi là Thiên Chúa bên Thiên Chúa giáo đó, gọi là thượng đế đó, họ gọi là thượng đế bên Thiên Chúa giáo. Đó là vị vua của tầng trời thứ nhì. Is that clear? So far so good. And then the third heaven is called Suyama heaven. Rồi cái tầng trời thứ ba tên là Suyama. Tô tầng thứ ba tên gì sư cô Hiền nhỉ? Tô Diệm Ma. Okay. So the third heaven is the first heaven that's suspended in space. Hai tầng trời, the first two heavens are attached at the top,
at the midway at the top of Mount Sumeru. Hai tầng trời đầu, Tứ Thiên Vương trời với lại trời Đao Lợi là nó còn ở trong mặt đất, là còn nơi cái đỉnh, nơi cái núi Tu Di đó. Trời mà Tô Diệm Ma thì bắt đầu đã là nổi lửng trên không trung. So what happened in the third heaven is the first heaven in space, where actually people actually live on the clouds. Cái tầng trời thứ ba là Tô Diệm Ma đó, thì cái đó là dân chúng ở đó sống trong không trung, họ sống trên mây á. Okay, they actually live on clouds. So far so good. And the fourth heaven is called the Tushita heaven. Rồi cái tầng trời thứ tư gọi là tầng trời Đâu Xuất. That's where Maitreya Bodhisattva is residing in the inner court, waiting to become a Buddha. Tầng trời Đâu Xuất nổi tiếng là tại vì cái chỗ đó trong cái nội viện, cái chỗ của ngài Di Lặc Bồ Tát ở đang đợi là giáng sanh làm Phật. Okay. The fifth heaven is the transformation heaven, the pleasure transformation heaven, tha hóa. They can transform pleasure, their own pleasure. They can use spiritual penetrations to create their own pleasure. Tầng trời thứ năm gọi là tầng trời tha hóa. Thì cái tầng trời đó những người dân chúng có thể được cái khoái lạc bằng cách dùng thần thông để mà tạo khoái lạc của mình. And the sixth heaven is the most famous one. Cái tầng trời thứ sáu nổi tiếng nhất is called the heaven, the top of the desire heaven. That's where the heavenly demons live. Tầng trời thứ sáu là tầng trời cao nhất trong cõi dục giới. Cái chỗ đó là cái chỗ của thiên ma nó ở. Okay. The heavenly demons are the most terrifying enemies you can have. Thiên ma là mà quý vị phải biết sợ, lại tụi nó là rất là dễ sợ. They're bent on destroying us. Thiên ma nó dễ sợ tại vì mục tiêu của thiên ma là để hãm hại chúng ta, để giết chúng ta. They want to harm us. They want to kill us. Then don't hang around them. Đừng có thân cận với họ, tại họ là cái mục tiêu họ duy nhất, họ muốn giết mình, họ muốn hại mình. Okay, any questions? Yes. But all these heavens have a beginning and an end. These desire heavens. Yes. They're not permanent. So they will have a beginning, existence, decay, and end. Yeah, they will. All the worlds go through the four cycles of formation, change, destruction, and emptiness. Okay. So inherent in all existences, including the Pureland. Okay. It just happens that the Pureland, they last a lot longer. Câu hỏi là những cái cõi trời này họ phải qua cái 4 cái thời kỳ của thành trụ, dịch hoại. Thì tôi nói đúng rồi, tất cả cái cõi trời này nó theo cái 4 cái chu kỳ đó, nó thành xong cuối cùng nó cũng thành không, nó cũng biến mất, nó bị hoại. Thì cái tịnh độ nó cũng vậy, cũng thành ra, lập ra, sau rồi nó cũng sẽ hoại. Cái khác biệt giữa cái tịnh độ với cái cõi trời chúng ta, cõi thường, cõi bất tịnh đó, cái cõi tịnh độ nó lâu hơn nhiều, lâu hơn không thể tưởng được. So we have plenty of time in the Pureland to make it in our cultivation. Whereas in our world, the lifespan is so short. We're always in such a hurry, and we cannot accomplish much because of the shorter lifespan. Cái cõi mà bất tịnh thường nó khó khăn hơn là tại vì cái mạng sống nó ngắn quá, tương đối nó ngắn ngủi. Thành ra mình tu, mình chưa đạt gì hết, chưa thành được gì hết thì mình đã chết rồi. The problem here is that we grow old and we die so quickly. Youth, you may be look youthful as Victoria right now, but in about 10 years time, 20 years time, she becomes an old woman. Something to look forward to. Right, Grandma?
And that's the nature of our existence. We go through, we decline so quickly. And that's very difficult to do anything significant, meaningful in our lives. Cái khổ cuộc đời mình ở đây vậy đó, là cuộc đời mình nó ngắn quá đi. Thành ra mình khó mà làm được cái gì mà có ý nghĩa với cuộc đời mình đó. Tại vì không đủ thời giờ mà làm. Not enough time. We don't live long enough to make a difference. Okay? On top of it, point number 10. It's very difficult to practice because it's so much suffering. The reason people don't practice is because they loathe suffering. Cái cuối cùng, cái điểm cuối cùng là cái tu hành ở đây rất là khó. Tại vì sao? Tại tu hành ở đây khổ quá đây. Okay. Người ta phần lớn không thích tu hành tại người ta ghét khổ, ta không thích bị khổ. Yes, text. So is there a lot of suffering to practice and make us Pureland? Right? You said there's a lot of suffering in practice, but that's a Pureland. Is it hard to practice there in Tushita? Tushita? No, it's not as hard to practice. It's not hard to practice. You still have it's still much easier than here, okay? But it's not as easy as a Pureland because you still have obstructions in the Tushita heaven. Okay, this is a good question. You remember the comparison here is you're comparing this against a Pureland. Okay, when you practice here in the heavens, you're still subject to a lot of suffering. Okay, because you're not free from suffering in our world, whereas in the Pureland we have no suffering whatsoever on the Western Bliss Pureland. All suffering cease. Okay, and therefore, people do not mind cultivating as much. Yes. So does that mean when you sit and with the legs crossed, they don't hurt? In the Pureland? No, they don't hurt. They don't hurt at all. That's why you want to wait until you get to the Pureland to take on Chan. Chan doesn't hurt. Actually, Chan doesn't hurt. Actually, Chan feels good. Yes, it feels good. In the Pureland. Yeah. Nó hỏi là như vậy là bên kia mình ngồi thiền nó có đau không? Đương nhiên ngồi thiền bên Tây Phương Cực Lạc không có đau gì hết. Tại vì tất cả cái khổ bên Tây Phương Cực Lạc nó ngừng lại hết rồi. There's no suffering in the Pure Land. This is the fantastic thing about the Pure Lands compared to here. In our heavens, we are still not free from suffering. Trong cái cõi trời đó, mình vẫn còn khổ như thường. Yes. Let's make progress faster in Tushita than in the Pure Land. Yes. But the corresponding side of the sword is ultimately still. Yeah. With every blessing there's a curse. Yes. There's always a trade-off. There's always a trade-off. You go to the Pure Land, you are safe. You go to the Pure Land, you got it made. Okay? You will become a Buddha. There's no but and if. You will become a Buddha in one lifetime. Quý vị mà sinh vào cái quả tịnh độ là quý vị sẽ thành Phật một kiếp thôi. Quý vị hiện bây giờ đang ở đây còn ham cái cuộc sống này, quý vị đang tham, đang đam mê những cái vật chất của quý vị, đang đam mê cuộc sống quý vị. Những điều quý vị biết không? Sống xong rồi phải chết. Cuộc sống này quý vị mà trước khi mà quý vị chết á, quý vị không có làm được gì quan trọng đâu. I assure you, by the time you die in this very life here, you will not be able to become a Buddha. Chắc chắn khi quý vị chết trong cái quả sống này, cuộc đời này, quý vị không thể nào thành Phật được hết. Chắc chắn. I guarantee you, you will not become a Buddha this lifetime. It's too late for you. Tại sao tôi biết như vậy? Tại vì bây giờ đối với quý vị nó trễ quá rồi. You're all too old to become a Buddha. Quý vị lớn tuổi quá rồi, bây giờ không cách nào mà thành Phật kịp đâu. It takes a lot longer to cultivate before you can become a Buddha. Quý vị muốn thành Phật á, phải tốn rất nhiều thời giờ.
Nhiều không thể tưởng được. Whereas you go to Western Bliss Pureland, one lifetime, you live long enough to cultivate until you become a Buddha. Quý vị sanh vào cõi Tây Phương Cực Lạc, cái mạng sống nó dài đến độ quý vị có thể đủ thì giờ để tu một kiếp thành Phật được. Nó dài như vậy đó. Okay? So, I'm trying to tell you that even though you make progress quicker here, in point number 10, because it's harder here, but you will not become a Buddha. So even though you progress quicker, but you still cannot make it. And then after this, you can fall. Whereas when you go to the Pure Land, you will never fall. Never. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Maitreya is the name of the Bodhisattva the Bodhisattva who will become a Buddha, the next Buddha in our world. Di Đạt Bồ Tát là ai? Di Đạt Bồ Tát là cái vị Bồ Tát mà sẽ thành cái vị Phật tương lai. Meaning that the last Buddha was Shakyamuni Buddha. Cái vị Phật vừa rồi là Phật Thích Ca Mâu Ni. He died already a few thousand years ago. Okay. Ngài Thích Ca Mâu Ni hạ sanh xuống Ấn Độ cách đây vài ngàn năm. Ngài đã dạy pháp xong Ngài chết rồi. Now we have to wait for another 16 million years before Maitreya Bodhisattva becomes a Buddha in our world. Bây giờ chúng ta phải đợi tới 16 triệu năm nữa, khoảng chừng 16 triệu năm nữa thì Ngài Di Đặc Bồ Tát mới thành Phật ở đây. 16 million years, something like that. My math is not that good, but trust me, it's a very long time. It's probably longer than you can live. Cái gì biết không? Cái số toán tôi nó dở một tí. Ta có ông ước ông mới biết mấy cái chuyện đó, còn tôi không biết mấy cái chuyện này. Nhưng đều á, đại khái nói là quý vị muốn đợi gặp Ngài Di Lặc Bồ Tát thành Phật á, thì quý vị phải đợi cả triệu, cả mười mấy triệu năm mới gặp được. Thành lâu dễ sợ. Phần lớn chúng ta đã chết rồi. Most of us would have died by then. Okay? So Maitreya right now, for Victoria's sake, but Maitreya is the future, the incoming Buddha. And the way it works in Buddhism is that before he becomes a Buddha, he goes to the Tushita heaven and waits there until it's time for him to become a Buddha. Tại sao cái chuyện nó như vậy? Tại vì bên Phật giáo mình á, có một cái truyền thống. Trước khi quý vị thành Phật á, quý vị tới vào cái cõi trời đâu xuất để mà đợi. You go to the heavens to wait until everyone is ready for you to go and save them. Ta phải đợi. Ta đợi cho mọi người mà quý vị chúng sanh, quý vị phải tới. You remember, you become a Buddha because you have a job to do. Quý vị phải nhớ như vậy nè. Quý vị thành Phật là tại vì quý vị có công việc phải làm. Meaning, during your lifetime as a Buddha, you go there because you want to save a certain set of number of living beings. Khi quý vị thành Phật là quý vị muốn tới cái chỗ đó thành Phật để quý vị muốn cứu một cái số người đó. So you have to wait until the conditions ripen for all these people to be there for you to save them. That's why you have to wait in the heavens until the conditions ripen. Bởi vậy, mỗi vị Phật nào phải đợi, rồi tất cả nhân duyên ta đầy đủ rồi cho những cái người mà mình cần tới cứu đó có mặt ở đó rồi mình mới xuống làm Phật được. Okay? All right. Any other questions? For Victoria's sake, for all of you who don't know much about Buddhism, okay, Buddhism has a very long perspective. It's more than only one lifetime that you are so conditioned to thinking. You don't think about your own life right now. You don't care about what happens after your death. Buddhism says before your life you had a prior life, you have a different body, okay? And after you die, you take on a different body. So Buddhism is about instructing you, giving you insight as to what happens to you on this journey, okay, that you're going to have. You keep on changing bodies. Every time you change a body, you forget about what happened in the past. Okay? That's why we start anew again. Every time we're born, we get confused.
We don't know what happened. And we don't know what's going to happen in the future either. Okay? And because of that, because of the short-sightedness that all living beings are usually have, they make mistakes. They don't realize that. They don't realize that there is a change of bodies throughout time. Okay? And Buddhism is about helping you avoid the suffering every time you make changes like that. There's a lot of suffering involved, more than you think. Okay? Every time you change your body, you need to go through the pains of birth, go through the pains of growing up, and after you grow up, you have to go through the pains of getting a college degree. After you get a college degree, you have to go through the pains of trying to find a job, okay, and getting married and bearing children. It's just, and then the cycle repeats. And then if you make mistakes, you fall to the hells, which you stuck for a long, long time. Okay, with undergoing untold suffering. Okay, so that's why it's important for you, for people to have the proper perspective. See, for example, when you have children, you teach them to go to college because they need to acquire the knowledge and the skills to support themselves, okay, to take care of themselves, to know how to live properly. And there's not enough emphasis on a broader perspective, broader timing, planning horizon. People are so stuck on one lifetime. Buddhism says is a lot more lifetimes you need to plan for, you need to be aware of, and act accordingly, and invest accordingly. You see, you need to learn to invest. That's the whole point. Okay? Cái Phật giáo mình á, là theo cái quan điểm Phật giáo là mình phải nhìn rộng hơn. Quý vị người thường phàm phu, quý vị chỉ lo một cái cuộc đời thôi. Còn Phật giáo là nhắc quý vị là có nhiều cuộc đời lắm. Trước khi quý vị sinh ra là quý vị có sống một cái thân khác, có một cái thân khác. Sau khi quý vị chết sẽ có lấy cái thân khác nữa. Thành phải lo suy nghĩ như vậy. Do not be too stuck on your current lifespan. Đừng có bị quá kẹt vào cuộc sống này. Okay, I know that's the most important thing you have right now. But if that's all you have, then you deserve what you're going to get when you die. Tại nếu như quý vị mà chỉ lo cuộc sống này thôi á, okay, lo hết cho độ dồn đều đầu tư vào cuộc sống này thôi, thì khi quý vị chết, quý vị sẽ khổ dễ sợ lắm, rất là khổ. Yes. So if you invest, how do you invest in future life? How do you invest in future lives? Wow, a woman who knows her asks a good questions. How do you invest in future lives? Làm sao? Cái câu hỏi rất là hay. Làm sao mình đầu tư cho cuộc đời sau? How do you invest? Cross your legs. Okay, phải xếp bằng. Okay, you cross your legs. Okay. What? Plant blessings. Critical. Okay. The number one thing for you to invest in the future is to plant your blessings. Cái chuyện quan trọng nhất trong tương lai của quý vị là quý vị phải lo trồng phước cho đời sau. You have to plant your blessings. You have to take it very seriously. Let me simplify it for you. Nói cái gì cho nó giản dị cho quý vị thấy. Okay. Who believes that there's life after death? Do you believe that after this you're done with your body here, you take on a next body? Có ai tin rằng sau cuộc đời này sẽ có một cái thân khác? Raise your hands. Raise your hands. Everyone, right? Everyone here today, including not Charlie, except for Charlie, who's sleeping right now. Everyone believes that you would take on a different body after death. Okay. And the cycle repeats itself, and then after the next body, you take on a next body. It doesn't stop there. That's the model. Phải nhớ như vậy nè. Sau cuộc đời này, sau cuộc đời sau nữa, quý vị phải đổi cái thân một lần nữa. Cứ đổi hoài, cứ đổi thân liên tiếp. Right? Okay. Here's what Buddhism tells you. This is what the Buddha tells you. Never mind about what happened in the prior life.
Vì mình nhìn có giảng gì thôi. Vì mình khỏi cần biết là lúc đời trước mình cái gì xảy ra, mình không cần biết nữa. Đều cái con người bây giờ mình thực tế mà nói, bây giờ đời sau mình biết, mà nếu thực sự quý vị tin đời sau có còn những cái đời sau khác nữa. Just look forward. Let's look forward. Let's not look back, okay? Because we don't know, okay? Looking forward, you really believe that we're going to keep on having changing bodies like that infinitely. Nghe cho rõ ràng này. Nếu như quý vị thật sự mà tin rằng á, cái lý thuyết tôi đề nghị như vậy này. Tôi nói rằng á, cái cuộc đời quý vị là trong tương lai quý vị sẽ đổi thân liên tục, không bao giờ ngừng, nó vô tận lần luôn. You'll be changing bodies in infinite number of times. Okay? Yes, Lucy. Yeah. 那老师，我们一生一世都是从头开始，从头开始，我们以前都忘记光了，那怎么办？ She says, now we only remember what we have right now, but we forget about the prior lives. So what can we do about it? Never mind about prior lives. I'm not talking about prior lives yet. Okay, never mind prior lives. Forget it for now. I want to simplify it for you. Tôi chưa muốn bàn về cái quá khứ, tôi muốn chỉ bàn về tương lai thôi, tôi muốn nhìn trước thôi. I want to look forward. Never mind about the back. I don't care. I don't know. Okay? Right now, I can think about what I want to do in the future. Okay? That I need to make plans for. What happened in the past happened already. I can't do much about them. Lý do cách suy luận tôi như vậy nè, là cái gì xảy ra trong quá khứ nó xảy ra rồi. Tôi đổi nó không được. Nếu cái tương lai nó chưa xảy ra, tôi muốn ảnh hưởng cái tương lai của tôi. The future hasn't happened yet. I want to plan for my future. Does it make sense? Okay? Like Victoria, she wants to plan to get a job, get married, have a lot of children, maybe 10, 20, something like that. Hey, live a very happy life. What? Am I wrong? Hey, I'm perfectly right. She has 20 children. That's what she is. So that's what we know right now. This is what we can conceive of, the future. Okay, think about that. If you believe that in the future you have an infinite more incarnations, trong cái giáo lý Phật nói là cái luân hồi này quý vị sẽ luân hồi hoài, quý vị sẽ có biết bao nhiêu cái thân nữa, đếm không được luôn nữa, nhiều lần không thể được. This is what happens in the future. How do I know? Tại sao tôi biết như vậy? Because in Buddhism, by the way, Buddhism, you have an infinite number of lives already. Tại sao biết như vậy? Tại vì theo cái giáo lý Phật giáo là chúng ta đã có vô tận cái quá khứ, mạng trong quá khứ rồi. Vô tận. We don't even remember. We don't even know how many times we changed bodies in the past already. And this history repeats itself. Tại trong cái giáo lý Phật giáo này, cái cao siêu của Phật giáo mà tôn giáo khác không có, là cái thời gian của Phật giáo nó vô tận. This is a concept in Buddhism. Timeline, Victoria, has no beginning, has no end. That's in Buddhism. Only in Buddhism. Infinite, both ways. Going back, going forward, it never ends. Never. Phật giáo nói rõ ràng lắm là cái thời gian đó, nó không có bắt đầu, nó vô thủy, nó cũng vô chung. Lúc bắt đầu lúc nào mình không biết luôn nữa, mình không thể nào biết lúc đầu lúc nào hết, mình cũng không thể nào biết lúc nào nó sẽ ngừng lại. Không bao giờ nó ngừng lại, mà không biết nó bắt đầu lúc nào luôn nữa. You get it? This is a very important concept in Buddhism. There's no beginning for us. It's so far back, so that's called no beginning. Okay? No beginning means that it started so far back, no one knows when. That's a very important concept in Buddhism. That's not available in other religions. Những cái tôn giáo khác không có cái quan niệm như vậy. Quan niệm Phật giáo nói là cái bắt đầu nó không có bắt đầu luôn, là mình không biết nữa lúc đầu lúc nào. Yes. So that means no beginning, no end. No end either. We don't know when it's going to end either. Yes, Victoria. Just hang on. Yes.
In the other religion, they're beginning because they claim that that's how they remember so far back. They need to say that there is creation process. The other religion says, I created the world. Because they're wrong. There's no creator. There's no creator. They're wrong. Here's what happened. Here's what happened. Just like your mother telling you, I created you. Okay? What? No. There's a creator. The other religion says there's a creator of the world. Okay? So therefore, I'm the creator, and you should believe in me because I created you. I can create you. That's Catholicism. Yeah. Okay? In Buddhism, there's no creator. Trong Phật giáo không có đấng tạo hóa. Bên cái tôn giáo khác người ta tin có đấng tạo hóa, tại vì đấng tạo hóa nói là tôi tạo ra cái thế giới này. Phật giáo nói là không có ai tạo ra thế giới này hết. No one created our world. That's Buddhism. We all equal. No creator. Okay, so that's why Buddhism is a lot deeper. It's a lot more accurate because the other religion they tell you the wrong beliefs so that you trust them. You have faith in the Creator. In Buddhism, there's no such a thing as a creator. The Buddhas did not create the universe. They did not. No one. It's just there. No one and everyone. It's just there. No one created it. And everyone created it. Everyone and no one. Everyone created it. So when we wake up, they all disappear. Not quite. Look at it this way. Think of it this way. Okay. There is parallel existences. Right now, you are in the realm of visible light wavelengths. Okay. Hiện bây giờ chúng ta mở mắt ra mình thấy được là tại vì mình trong một cái tần số của mình thấy được mắt mình mở ra mình thấy được. Thế giới mình như vậy. Whereas you go to the, John Lynn's office, they use X-rays, they see different things. Rồi quý vị vào phòng mạch nha sĩ thì họ dùng cái máy X-ray thì họ thấy một cái loại khác. Okay, you go to red light, you see a different wavelengths. Quý vị mà tới dùng mấy cái máy mà cái đèn đỏ, cái tia hồng ngoại tuyến, thì quý vị thấy một cái khác nữa. And then you see those what is it? The night vision of the soldiers use in Iraq. What are they called? Infrared. That's infrared, right? Okay. Okay. So we live in different wavelengths. Okay. So here's the analogy for your sake. Okay. Our world, as we see it, is in a visible wavelength. There's another world that belongs to different wavelengths. That's the wavelengths of the ghosts and spirits. It's the same exact parallel world like in Star Trek. You've seen Star Trek? Where somehow you go through a portal and you go to a different world immediately, and the world could have people with huge heads and huge eyes and no nose, that kind of thing. So different wavelengths. Okay, that's the whole point. The whole point is that we have parallel existences in the universe. That's it. So how can you tell if you believe in that? If you believe in that, how can anyone tell you I created this visible world? What about the red wavelengths? What about the X-ray wavelength? Who created that? He didn't. Not true. Not true. He claims only this visible world. Okay? What about the heavens? What's about above him? There's nothing above me. I created everything. See, that's why when they teach the other religion, they teach you only a narrow set of facts.
What they teach you is not totally incorrect. They only give you a picture. This is how much they give you of a view of the universe. If you believe in this, you act accordingly. Buddhism says, open your eyes wide open. Don't go through this. You see, you should have the big picture. You're better off that way. Okay? See, now he's planting his blessings. I'm coming to my point. Thank you, Joseph. Very good boy. Okay. I'm getting to my point here. Okay. If you believe, according to Buddhism, never mind about the past. Let's forget the past for now. Okay. I need to simplify the model for you. I need you to look at the future. Thành tôi nói cái vị, mình nói mình giảng di hóa nó đi, mình quên quá khứ mình hết đi. Never mind about the past. 如今不要想过去，好不好？ Okay. You only want to look forward. Looking forward, you'll be having infinite number of lifetimes, infinite number of bodies. Theo Phật giáo nói đó, quý vị nhìn trong tương lai á, quý vị sẽ thấy mình sẽ có vô tận cái thân, quý vị sẽ lấy đổi cái vô tận cái thân nữa. So far so good. You buy that? If you buy that, okay? Then let me ask you. Nếu quý vị thực sự tin như vậy á, thì tôi hỏi quý vị, what is the most important thing you can do for yourself? Nếu quý vị thực sự quý vị tin rằng á, trong tương lai quý vị sẽ có rất nhiều cái mạng sống, có nhiều cái thân nữa, thì hiện bây giờ cái chuyện quan trọng nhất quý vị muốn làm là cái gì? Blessings. Blessings. You can always use blessings, can you? You don't have enough blessings. That's my point. If you have an infinite number of lifespans, more bodies, then you better make sure you have plenty of blessings for them. Right? If you have one of these lifetime where you don't have enough blessings, boy, are you going to suffer. You're going to suffer big time. Quý vị chứ cứ nói như vậy, bây giờ quý vị sung sướng, quý vị không lo gì hết. Right now you're fine. Right? You have family, you have mother, father, and you're reasonably comfortable. But in the future, if you don't have enough blessings, you will suffer big time. You will regret. By then it's too late. Okay? Thành trong tương lai, nếu như quý vị không đủ phước, sẽ cực kỳ khổ. Okay? And therefore, the most important thing to me, the fundamental thing you need to do right now to plan ahead is to create blessings. You cannot go wrong with blessings. Thành ra trong tương lai, nếu quý vị tu, quý vị nghĩ mà thực sự có cái tương lai, thì cái chuyện quan trọng là phải tiếp tục trồng phước. Yes, Victoria. What kind of blessings? Oh, all kinds, honey, all kinds. Okay. Blessings basically means that you benefit others. You help others. You do things to help others. For example, you walk through the parking lot and a man comes to you and says, excuse me, miss, can you spare a dime? And you say, okay, I don't have a lot of money, but let me take a dime that I plan to use for myself to give to this man. Okay? That is blessings. That is goodness. Okay? You help others instead of helping yourself. You see, what is meant by blessings is that you generate blessings because of goodness. You make sacrifices to help others. That's how you create blessings. Okay? Muốn tạo phước làm sao? Tạo phước là bằng cách mình chịu thiệt thòi bây giờ để mình giúp người khác mới tạo ra phước được. It's not from stealing from others. People misunderstand. They think that I go to John and say, John, the master is very poor today, and I don't need much. I need about $500 to pay for my car insurance, which is due tomorrow. Okay? So I kind of cheat John out of his $500, okay, give him a sob story. Okay?
That is not creating blessing. That is exhausting your blessings. Just the opposite. This is what people don't realize. Worldly people, they think of blessings as money, way to make money. Okay? Blessings actually in Buddhism is that you take a loss now so that you can help others. It's not always money, by the way. Tôi nói cho rõ ràng, tạo phước là bằng cách mình làm thiện, có nghĩa là mình chịu cái thiệt thòi để giúp người khác. Chẳng hạn như người ta cần tiền, mình thay vì mình xài cái tiền cho mình á, mình nói thôi để tôi hy sinh. Okay? Từ nay tôi bớt ăn một tí, tôi bớt ăn đồ ngon một tí, thay vì tôi ăn 3 chén cơm, tôi ăn 2 chén rưỡi thôi, 1/2 chén cơm tôi cho người ta. Mình hy sinh như vậy, có mình tạo ra phước được. Ok? Cái chuyện quan trọng tôi vừa nói cái gì như vậy này, tạo phước không phải cần làm tiền mới tạo ra phước. Ok? Okay. Let me stress to you, creating blessings is not, you do not always require money. Creating blessings requires that you are you choose to take a loss. Muốn tạo phước là quý vị phải chịu thiệt thòi. Yes. Yes, you take a loss. Always. It's a very good question. Cái muốn tạo phước là cái muốn tạo phước là chuyện bao giờ nó không thể nào thay đổi được. Một lần quý vị tạo phước, quý vị phải chịu thiệt thòi mới tạo phước được. You cannot expect to create blessings without taking a loss. I'm serious about this. Okay? People, other teachers will tell you otherwise. He says, just don't have to take a loss and everything will be fine. I will tell you the truth. The truth is that for you to have blessings, to create blessings, you need to be willing to take a loss. Okay? No exceptions. You have to be willing to take a loss. Muốn tạo ra phước, phải sẵn sàng chịu thiệt thòi mới tạo ra phước được. Yes. Hang on. Now, that's the question here. So blessings for the future and repentance for the past. Yes. Yes. Okay. Câu hỏi là phước là trong tương lai, còn sám hối là cái quá khứ. Sám hối là những cái khổ mà nó sắp tới cho mình xóa nó, gọi là sám hối. Okay? Yes. So blessings that aren't money and helping others. Tell me something else. Helping, how can you create blessings that doesn't involve money? That's my kind of question, because I have no money. I'm a beggar. I'm not supposed to have any money. How can I create blessings? Câu hỏi là chẳng hạn như những cái người như chúng tôi là người xuất gia, người ăn mày, sao không có tiền, đúng không? Làm sao mà có tiền? Nếu làm sao mà tạo phước bây giờ? Thằng con cho những cái ví dụ mà tạo phước không có cần tiền. Okay? For example, you cross your legs, you create a lot of blessings. A lot of blessings. Quý vị biết không? Quý vị ngồi xếp bằng không? Tạo phước nhiều không thể tưởng được. That's all you do. Why is that? Tại sao như vậy? Why is that? You're taking a loss. Remember the concept here. You refuse to cross your legs because it hurts. Quý vị không chịu xếp bằng tại vì xếp bằng chân nó đau. Bị thiệt thòi. Bây giờ quý vị chịu thiệt thòi, ngồi xếp bằng, chịu đựng cái chân đau, đó tạo nhiều phước dễ sợ lắm. You create so many blessings. Right there. Bowing. Because the back hurts initially. Lạy Phật. Lưng nó đau, chân nó đau. It's funny, one of my disciples, when she heard that I require her to bow 10,000 times, and she started saying, I'm going to bow in one day. Can I do it in one day? He said, what's so hurry? He said, because I can't waste my time. So she bowed, and she bowed for after 20 minutes. She said, my legs hurt so much. Bowing, it's very demanding on your body.
You're taking a loss from bowing. Okay? You have to be willing to take a loss. Cái việc khi mà tu á, cái việc khôn ngoan á, là nên chọn sẵn sàng chịu thiệt thòi thì tạo phước rất là nhiều. Okay, that's number one. But it's not only that. Also very important, second concept is very important about people who want to create blessing for the infinite lifetimes. Thì thật là như vậy này. Because the fact of the matter is that your lifespan, your efforts are limited. Tại vì cuộc đời quý vị nó có ngắn hạn, không có thì giờ. Mà mình muốn tạo phước vô tận. See, the objective is to create infinite blessings for infinite lifetimes, right? Nhớ không? Là cuộc sống mình hiện bây giờ quý vị nó có hạn chế, có khoảng chừng vài chục năm nữa thôi là chết rồi. Thành muốn dùng cái thời gian này để mà tạo vô tận phước cho mình sau này. Is that clear? If your lifespan is limited, so you better optimize your time to make sure you create the infinite amount of blessings for you with whatever you have left. Now you know. Now Victoria knows she spends the rest of her lifetime creating blessings. That would be a smart thing to do. I'm serious. Okay? Now, how can you create an infinite amount of blessings with your finite amount of time? Bây giờ thì giờ mình nó có hạn chế, làm sao mình tạo được vô tận cái phước bây giờ? It's something called a multiplier effect. Nó có cái số nhân ở trong. If you know how to plant blessings, you can generate an infinite amount of blessings for yourself. If you don't know how to plant blessings, you will not generate as much. Quý vị biết cách trồng phước thì quý vị sẽ trồng rất nhiều phước, vô lượng phước. Quý vị không biết trồng thì quý vị sẽ trồng không bao nhiêu phước hết. Okay? Tại có cái số nhân ở trong. Okay? For example, you practice giving $1 to the triple jewel, chẳng hạn quý vị cho $1, cho cúng $1 cho Tam Bảo. Okay? Then you get at least $10,000 back in blessings. Quý vị cho cúng $1 cho thùng xương đó thì quý vị lãnh lại ít nhất 10.000 đô la trong cái phước. Meaning in the future, you will get back at least $10,000. At least $10,000. It's called a multiplier effect. Tức là có nghĩa là nó có số nhân ở trong. Quý vị cúng một số nhỏ, nhưng đề tại vì có số nhân thành nó nhân có số rất là lớn trong cái hưởng. Có nghĩa là quý vị cúng $1 trong tương lai, quý vị sẽ hưởng lại được cái lợi tức quý vị nó sẽ vào ít nhất là 10.000 đô la. And it doesn't stop at 10,000. Và không ngừng số 10.000 đâu. Could be 1 million, could be 10 million, could be 100 million. Không phải 10.000 đâu, mà nếu quý vị làm đúng, có thể 1 triệu, có thể 100 triệu, có thể 1 tỷ. Okay? And that's how you have to be smart about planting blessings. Lúc mình trồng phước phải biết khéo léo. Right? Similarly, when you invest your money, you choose your investment vehicles properly. Giống như quý vị đầu tư vào tiền bạc như vậy, mình chọn chỗ đàng hoàng chứ. You make sure you invest in the proper business. Quý vị chẳng hạn như đầu tư vào một cái hãng làm nó tốt, hoặc là công việc nó tốt. Okay? You invest in vehicles that bring you a good return. You cannot be casual about it. Quý vị phải chọn đúng chỗ thì mình mới lời được chứ. Thì it's the same thing here. Same thing. Investing for your future is a lot easier than you think. Ta nói tóm lại, muốn đầu tư cho tương lai nó dễ hơn quý vị tưởng đâu. Okay? Your best field of blessings is a triple jewel. Now that I spend an hour explaining you about blessings, just give your money to us. You'll be fine. Cuối cùng tôi xin kết luận rằng là sau hơn 1 giờ giảng về cái phước rồi, cái sự quan trọng của đầu tư vào tương lai dễ lắm. Có bao nhiêu tiền đưa cho Tam Bảo hết đi, chắc ăn nhất. All the money, preferably. You ask me personally. Okay.
Any question? Ai thắc mắc gì không? I'm serious. You have to be smart about it. Phải biết khôn ngoan. Okay. Còn, for example, I'll give you an example for you. You know, like Mr. Bill Gates or Mr. Warren Buffett, chẳng hạn như những ông Bill Gates, ông trọc phú, hoặc là ông Warren Buffett của một người trọc phú khác, the second and third richest man in the world, right? Second to this Mexican guy in Mexico City. Họ nghèo, họ chỉ thua cái ông bên người Mỹ Tây Cơ. They spend their fortune, they advocate you that we give away our fortune to do charity work. Họ chủ trương sao? Họ chủ trương để cái tiền của cải của họ để mà bố thí làm việc từ thiện. What blessings do they get? Trong tương lai biết họ sẽ làm gì không? Được cái gì không? For that, vì bố thí cả cuộc đời của họ như vậy, cho làm việc từ thiện. Okay? Thì chuyện gì xảy ra? Trong tương lai, họ được sinh lên cõi trời. They'll be born in the heavens. Enjoy heavenly blessings. That's it. That's all they get. Họ bỏ bao nhiêu tỷ họ đó, họ đầu tư vào chuyện từ thiện. Trong tương lai họ sinh được cõi trời. Là hết. Whereas, they spend $1. Ngược lại, nếu họ bỏ $1 cúng cho Tam Bảo, they invest in a triple jewel, they will become a Buddha. Trong tương lai họ sẽ thành Phật. They will become a Buddha. Very distant future. But at least they become a Buddha. For that seed. Cái nhân, cái chủng tử quý vị trồng vào cúng cho Tam Bảo đó, quý vị chắc chắn sẽ thành Phật. Ngược lại, cái nhân họ trồng làm chuyện từ thiện đó, chỉ cho họ sinh lên cõi trời thôi, không thể nào thành Phật được. So, speaking of relative merits of making offerings, clearly making offerings to the triple jewel is much better for you. Okay? Ta nói về so sánh cho quý vị biết đầu tư như vậy mà đúng chỗ vào Tam Bảo thì sau này quý vị là hưởng lợi không thể tưởng được, không thể tưởng tượng được, lớn không thể tưởng tượng được. I will tell you an anecdote that I just translated in an Earth Sutra because I'm 2 weeks away from completing my translation. Tôi đang dịch một cái kinh Địa Tạng mà giảng về cái phần đang dịch từ tiếng Anh và tiếng Việt. Có một cái chuyện, có cái câu chuyện. A man picked up a flower from the field and went to the temple and offered it to a image, a Buddha image. Có một cái người kia đi đường, người đàn ông kia, người cư sĩ kia đi đường thì nhặt một cái cành hoa rồi mới phát tâm tới cái chùa gần đó cúng hoa cho cái hình Phật. Okay? And then he asked the guest prefect monk. He said, "Now I made an offering to the Buddha. How much blessings do I have?" Nên cái ông cư sĩ đó mới hỏi cái vị tri khách, thầy tri khách hỏi rằng bẩm thầy, con mới cúng một cành hoa cho Phật, con muốn biết phước báo con bao nhiêu. The guest prefect monk says, I don't cultivate, I don't know. Okay, let's go talk to someone who's well read on these things. Let's go talk to the lecturer of the temple. Ông tri khách, thầy tri khách mới nói, cô tri khách mới nói là tôi không biết. Để mình tới mình hỏi cái người mà biết những cái chuyện này hơn, hỏi cái người mà pháp sư của chùa, tới kiếm pháp sư hỏi. Hỏi pháp sư thì pháp sư nói là sách vở không nói cái phần này nữa. The monk says, I can lecture to you on the principles of Buddhism, but nothing says about the merit and virtues of offering a flower to the Buddha. I don't know. I don't know which sutra says about that. Ông thầy pháp sư mới nói là tôi không biết.
Sách không nói, không giảng, tôi chỉ đọc tới phần này thôi. But you can go ask someone who meditates. He probably has some spiritual penetration. He can tell you. Người pháp sư mới nói là quý vị có thể nên tới hỏi cái ông thầy mà tu thiền đó, ông đó cũng có thần thông, có thể ông thấy được. And so they went over to the guy who meditated, who does chant, a chant monk. And the chant monk says, I don't know either. I cannot tell. Người thầy tu mà luyện thiền nói trả lời nó là tôi cũng không biết nữa. You should go and ask the Arhat of the temple. Thành ra ông thầy thiền sư đó mới nói là quý vị nên tới hỏi cái vị A La Hán của chùa đó. Ông hỏi ông có biết không? So they went and talked to the Arhat. The Arhat said, no problem. Give me a minute. I will tell you. Ông A La Hán ngon lành nói, để cho tôi 1 phút để tôi coi từ đó sao. So he entered his Arhat Samadhi and looked. Ông nhập định một cái, ông nhìn hoài. Ông nhìn 80 vạn kiếp. He looked into 80,000 great kalpas. You have a calculator? Multiply 80,000 times 16 million years times 4 times 20. That's how many years he looked into. Through his samadhi power. Thì ông A La Hán này mới nhập định, cái nhìn, cái quán lại 80 đại kiếp. Okay. Có nghĩa là quý vị lấy cái số 80 ngàn, quý vị nhân lên 16 triệu, nhân lên 20, nhân lên 4, cái đó là 80 đại kiếp đó. Okay. Nó lâu như vậy đó. Nhìn hết rồi. So he exited samadhi and said, I'm sorry, I don't know when it ends. I still see no end to it. Ông A La Hán mới nói là vẫn chưa hết, tôi nhìn tôi quán 80 đại kiếp vẫn chưa hết. So he says, I don't know the answer. So why don't you go and talk to Maitreya Bodhisattva? So you wait a little bit, I go talk to Maitreya Bodhisattva. Cái ông A La Hán mới nói, đừng có lo, để tôi tới hỏi ngài Di Lặc Bồ Tát ra sao. Okay, so he went and talked to Maitreya Bodhisattva. Cái ông A La Hán này lọt tới hỏi ngài Di Lặc Bồ Tát. Remember, Victoria asked earlier about Maitreya. Who's Maitreya? That is the Bodhisattva this Arhat went to see. Thì cái vị A La Hán là tới gặp cái ngài Di Lặc Bồ Tát, hỏi bẩm Di Lặc Bồ Tát, cái phước đức của cúng một cái cành hoa nó bao lâu? He asked Maitreya Bodhisattva, he said, please, what is the blessings of offering a flower to the Buddha? So Maitreya said, don't worry, let me check for you. Cái ngài Di Lặc Bồ Tát mới nói, đừng có lo, để tôi coi thử. So Maitreya entered his samadhi, his kindness samadhi. Ngài Di Lặc Bồ Tát mới nhập cái định, gọi là cái tam muội, gọi là cái tâm từ tam muội của ngài. He contemplated and look, ngài quán hoài. Okay. He came back, ngài mở mắt ra, ngài nói, tôi cũng không biết luôn nữa. I cannot tell myself. Then he said, remember who Maitreya Bodhisattva is. Biết Di Lặc Bồ Tát là sao? Là sắp thành Phật rồi. Chưa phải là Phật, mà cách Phật khoảng chừng một cái sợi tóc thôi. He's about one hair away from the Buddha position. That's why he is. Ngài Di Lặc Bồ Tát là cách cái vị Phật còn một cái sợi tóc thôi, cách chừng đó thôi. Nghe rõ không? Is it clear? He's that close to the Buddha position, yet he can't tell. So he came back and he says, only the Buddhas know how much blessings it is. We cannot tell. We equal enlightenment bodhisattvas cannot see the end of the blessings of offering one flower to the Buddha image. Thành ra cái vị Di Lặc Bồ Tát mới trả lời nó cho biết, tất cả những cái vị mà đẳng giác Bồ Tát đó không có đủ sức mà thấy được cái hết tất cả cái phước. Or you just missed the Maitreya story. Vicky, you can tell her about that. So only the Buddhas can see, can know the extent of the blessings of offering one flower to the Buddha image. That's how incredible it is. The multiplier. Cái số nhân nó dễ sợ như vậy. Nghĩa là cái phước đó, mà cái vị xài đó, trồng một cái hoa đó, nó chỉ có Phật mới biết được là chừng nào nó mới hết thôi. Người thường không biết được. If you're not a Buddha, you cannot tell. So let me tell you. Okay? This is why
you need to be respectful towards the Sangha, towards the triple rule. Bởi vậy tôi nói cái chuyện quý vị để quý vị hiểu, phải biết phát cái tâm kính ngưỡng, kính trọng Tam Bảo. Even though you go to the temple, nếu quý vị tới cái chùa, and the temple has bad reputation, cái chùa nổi tiếng xấu dễ sợ lắm. Okay? Let's say you go to the temple and you see roast duck on the altar. Nhà quý vị tới cái chùa đó, có những cái chùa đó, cái gì nhìn cái bàn thờ, nó có heo quay, thịt quay ở trên đó. You see a big head of a pig. Have you been to temples like that? There are temples like that in Asia. When we go to Asia, I bring you to some of these temples. You see a big pig head with an apple, and is that in the mouth? Apple is what is it they use? It could be in the mouth. It could be in the mouth. There you go. See, Tex knows about pig meat. Okay, pork. So even though you go to this, I need you to understand this. This is very important for you to understand this. Okay, I'm not joking. Okay. You go to the temple, even though the temple is a bad temple, you see that they're not cultivating, and it's messy, and so on. But if you go to the temple, you take out a dollar, you drop in the donation box. Và quý vị phát cái tâm, rút một đồng ra, rút 10 xu ra, thảy vào trong cái thùng xương đó. Okay? And say, I offer it to the triple jewel. Nói là con muốn cúng dường Tam Bảo. Your blessings is incredible. Cái phước quý vị nó lớn không thể tưởng được. What's the point? The point is that even if you go to a triple jewel, to a place, a temple that is kind of icky and so on, you still need to be respectful and be grateful for the chance for you to plant your blessing in the triple jewel. Ta nói quý vị nhớ lại, nhắc lại quý vị như vậy. Đừng có phán xét những cái bên tăng đoàn, những cái bên cái chùa chiền người ta. Tại mặc dù cái chùa nó tầm bậy, nhưng để quý vị biết tới đó, dùng cái cơ hội đó mà cúng cho Tam Bảo. Nói con muốn phát cái tâm con cúng cho Tam Bảo. Okay? Thì quý vị phải biết ơn cái chùa nó, mặc dù người ta hư, ta tồi bại, nhưng đều người ta cho quý vị cái cơ hội để mà trồng phước điền với Tam Bảo. Cái ơn đó quý vị không thể nào coi thường cái đó được. Remember, even though they messy themselves, even though they don't measure up themselves, but they give you the chance to make an offering to a triple jewel. Okay? They deserve your gratitude. Nếu quý vị qua cái cơ hội, qua cái kinh nghiệm như vậy, thì quý vị phải biết ơn những cái người như vậy. Okay? Is that clear? Don't say that this temple is bad. I don't go there because they're ugly people. I'm not going to waste my money there. No. You can go to a bad temple and you say, I want to make an offering, a triple jewel through you. You still can do that. You don't have to drive all the way to the city 10,000 Buddhas. You don't. Okay? And you get a similar kind of blessings if you do it right. Is it clear? Cái này quan trọng lắm. This is why don't misunderstand me. When I say that this temple, Tibetan temple, Vietnamese temple, Chinese temple, American temple, or Hinayana temple, I mean it from a cultivation perspective. But trust me, I do not discriminate. I don't think of them as inferior or anything at all. A temple is a temple in my mind. They all serve their purpose. Okay? When I mention that arhats and so on, so I'm referring to the people who want to cultivate. I want to explain to them that the cultivation aspects of Buddhism. But for blessing perspective, there's no discrimination. Quý vị nghe cho rõ nghe chưa? Khi tôi nói Pháp, quý vị đừng hiểu lầm tôi. Quý vị hiểu lầm rồi, để bây giờ tôi nói lại lần quý vị để quý vị hiểu lầm cho nó rõ ràng hơn tí nữa. Tôi nói Pháp, tôi nói so sánh cái Pháp Tây Tạng, cái Pháp A-la-hán, cái Pháp Bồ Tát, cái Pháp Miến Điện, cái Pháp Việt Nam, Pháp người Tàu này nọ. Tôi nói về cái phương diện tu luyện với nhau thôi. Tu luyện là giống như mình muốn nấu ăn thì mình có cái phương pháp khác nhau để mình nấu ăn thôi, mình so sánh như vậy thôi. Okay?
Mình phải cần so sánh như vậy, mình mới hiểu rõ tu luyện nào nó tốt nhất. When I discriminate about the different aspects, it's because I want to point out to you that if you choose the proper methodology, you make progress a lot quicker. That's all I'm trying to tell you. Okay? But when it comes down to blessings, thì khi mà quý vị về cái phương diện trồng phước, there's no discrimination. Trồng phước không có phân biệt gì hết. You go to any temple and you say, I want to plant blessing with triple jewel. I'm not planting blessings with you. I'm not. Nghe cho rõ này. Let me explain to you the Dharma. You have to better be clear about this. You go to any temple, you say, I want to plant blessings with triple jewel. Okay? You don't necessarily have to go to particular temple. You can go to any temple, you can do that anywhere, in any temple. And your blessings are just the same. Là quý vị có thể tới bất cứ cái chùa nào, quý vị trồng nó cái tâm tôi không muốn cúng tiền, cúng dường cho cái chùa cho Tam Bảo, thì cái phước quý vị nó không khác gì hết. You can go to Vietnamese temple, you go to Tibetan temple, you can go to American temple, you can go to Hinayana temple, makes no difference. Your blessings are just the same. Okay? Yes? Would you even include temples that are run by associations and not by the same? No. So it's not an awful lot. Yeah. There are second class of temples. Because they're really truly not temples because they are run by a non-monk, and therefore they are not really a triple jewel at all, are they? Triple jewel means you're offering to the monks as well. You're not offering to lay people. Nói cho rõ ràng, just my personal thinking, I may be wrong. I don't mean to criticize these types of temples. I'm just telling you. You go to a temple, that you offer, that temple is run by lay people. Remember, if they're run by lay people, then they're not truly a triple jewel temple. Because when you offer a triple jewel, only a triple jewel is allowed to make use of your money. No one else can. That's the meaning of that. Quý vị tới một cái chùa Hồi đó, thì theo cái cá nhân tôi nghe, tôi không phải nói xấu, nhưng tôi nói là cái hiểu ý của tôi, eo hẹp của tôi nghĩ rằng quý vị cúng cho một cái chùa Hồi như vậy là quý vị thiệt ra không cúng cho Tam Bảo đâu. Tại vì quý vị cái Tam Bảo trong đó có cái tăng ở trong, cái người tại gia không có quyền quyết định cái tiền mà quý vị cúng cho Tam Bảo được. Cái chùa Hồi họ quyết định cái tiền quý vị cúng, thành cái tiền quý vị cúng đó thiệt sự nó không tới Tam Bảo đâu. Nhưng mới tới có Nhị Bảo à. Không tới tăng thôi. Thành ra cái phước quý vị nó lớn nhưng đều không lớn bằng cúng thẳng cho cái chùa. So even though you still have blessing, you're still making offerings to a double jewel, not triple jewel, but still very significant. But it's not as great as going to offer to a temple run by level people. And because I just said that, I just cut myself off from all the association temples from now on. Thành bây giờ trong tương lai không có chùa Hồi nào mời tôi tới nữa hết. The next Saturday is run by a monk, so it's not. So we still safe. Tuần sau thứ bảy mình còn đi được tại chùa, thứ bảy tuần sau mình tới viếng là cái chùa của Tam Bảo chứ không phải chùa Hồi. Okay, any other question? Ai thắc mắc gì khác không? I'm not saying they're bad. They serve their purpose. These associate temples, they're very useful. But it's not as great for the making offerings to them as offering the other temple. That's all I'm trying to tell you. But you certainly, even if you make offerings to them, it's still a very big multiplier, much bigger than otherwise. Because you're still offering to a double jewel. Okay? The Buddha and double jewel. Instead of triple meaning you have a monk in there. Double jewel means you have no monk. You only have the Buddhas and the Dharma is no monk because the money is used by lay people.
The monk don't have any saying over it. Well, where are those temples? Oh, there's plenty of temples like that. Yeah. What happened is that these temples are run by lay people because they, for example, typical, a temple, someone makes a fortune. So he says, I want to run my own temple. So he creates a temple, hires a monk, and so on. This PHİI BIòng is one of them. The Dharma Seal temple close by is one such example. You see, it's my competition. The big temple close by on Dharma, it's an association temple. It's not a true Buddhist temple. There's no monks there? There are monks there, but they're working for the lay people. Yes, what happened is that they're very successful doing that. They've been around for a long time, so they sponsor a senior seated monk to come here, and so they use his reputation, his name. This happens a lot in Taiwan, by the way. They use these famous people, these well-known people at just the front, but it's run by the association. Isn't that against the teachings of Buddhism? Essentially, not for essentially you do it not to make it. I know of a Taiwanese temple. Tôi kể cái chuyện này. Bên Đài Loan tôi quen một cái ông này, ông nổi tiếng lắm. He's well known in Vietnam as well. I cannot tell you his name because he's going to sue me if I. He's too powerful. He's too rich. I'm not going to mess around with rich people. Okay, rich people are crazy. They sue you like crazy. I don't have enough money to protect myself. I don't have enough money to protect myself against these rich people. Tôi không đủ tiền để mà đi cãi lộn, đi kiện cáo với họ. Nên tôi đừng hỏi tên cái người này. This monk here is very interesting. He was a lay person. Lúc trước ông là người tại gia. And the way he did it is that he had an association, a Buddhist association. Thì còn rất nhiều người bên Đài Loan, ông tạo một cái hội. And the way they do, the Buddhist associations do, is they invite the monks to come over and do Dharma and speak Dharma for them. Thì họ mời mấy cái vị pháp sư tới thuyết pháp cho họ nghe. So far so good. His guys excels at doing that. He excels at making offerings to the monks, the senior monks. Thì ông này ông khéo lắm. Ông chuyên môn là ông làm quen mấy cái người hòa thượng thôi. He's very close to a lot of He-Shang, a lot of senior seated monks. In Buddhism, people want to listen to the He-Shang. They don't want to listen to low-life like myself. This is why there's only 10 of you today, okay? Because people don't waste their time listening to low-seated monks like myself. They don't listen to nuns, by the way. If I were a nun, no one would show up today. Ask Randy, right? I mean, even the RBA, the nuns, when they speak Dharma, no one comes. When the monks speak Dharma, everyone comes. That's the way it is. Okay? So, this guy here, I know the tricks of this guy because he intrigued me because I wanted to build a bigger temple myself. Okay, so I learned all these tricks. Now I tell you. Trước tôi cũng muốn xây chùa lớn, tôi cũng tìm đủ cách để mình làm sao ta xây chùa lớn mình phải hiểu chứ, đúng không? Thành ra cái ông này á là ông chuyên môn á, cái khéo ông là ông chuyên môn tới ông nịnh hót mấy cái hòa thượng. Cái Việt Nam mình, cái Phật giáo mình á, là hòa thượng họ mới nói pháp họ mới nghe, thường tọa nó không chê nữa, hòa thượng họ sẽ tới họ nghe, đúng không? Thành ra ông này chuyên môn tới cúng dường hòa thượng. Okay, so he would be real. He would go and make offerings to these senior seated monks. Okay, and he made offerings. I knew that because he came pretty close to the monk I was, a Vietnamese monk in Taiwan. I was living with, so he made me drive with him and go with him all these places. I know all these guys' tricks. Tôi gặp cái hòa thượng này cũng nổi tiếng, Việt Nam nổi tiếng mà ở Đài Loan nữa. Thành ra ông biểu tôi đi với ông, tôi thấy mấy cái trò, mấy cái màn kỹ nó làm hết. I saw how they operated. They would invite him to come over, and he says, before my He-Shang came over, trước khi hòa thượng tới, he would stand up. He says, today you very, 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 very fortunate. Ngày hôm nay chúng ta là đại phước. Okay? Because
such big Hershang is coming to speak Dharma for you. Thành ra, tại vì có hòa thượng đó là sắp tới để mà nói pháp cho chúng ta nghe. Okay? So he gets them all worked up and he says, you know, and then when the Hershang came, the Hershang talked to them for about half an hour. Hòa thượng tới nói pháp nửa tiếng đồng hồ, and then he left. And the guy began making an offering. Not much. Trust me, not much. I can tell. Thì lúc mà hòa thượng nói xong rồi đi về, cúng một cái tiền, cúng tiền thôi, cúng tiền, cúng cái bao đỏ cho ông. Okay, tôi biết là không bao nhiêu hết. Okay. And then he turned around. He said, "Oh, by the way, we need to raise money to build a bigger Buddha hall, so next time around, the Hershang comes, more of us can come and listen to him." Ta quay lại ông nói này, bây giờ chúng ta quý vị nghĩ sao, nghe pháp có hay không? Họ thường nói hay quá ha. Tôi đề nghị như vậy nè, mình gom sức lại với nhau, mình chung tiền để mình nới cái Phật điện ra cho nó lớn hơn một tí. Tại vì ngày hôm nay hơi chật một tí. Để lần sau mà hòa thượng tới nữa, có nhiều người có thể nghe hòa thượng giảng pháp hơn. Okay? Moi tiền ngay lập tức. So all the old Taiwanese men and women, okay, tôi nhìn quanh lại, because I was there the entire time, okay. Tôi tò mò, tôi trước khi tới tôi đã tới trước rồi, trễ tôi về sau riêng nữa, tôi không đi chung với hòa thượng nữa luôn mà. See, I wanted to witness the entire thing, the whole speech, the whole scheme. So the room is full of these older Taiwanese men and women. Okay, Taiwanese men and women have this trait. They have a lot of money under the mattress. Mấy người Đài Loan có một cái phong tục này, là cái dưới nệm họ rất là nhiều tiền. Right, Jimmy? No, you don't know. You don't know. You would not believe how much money he collected. Quý vị không tưởng tượng được là họ cúng biết bao nhiêu. So what happened is that, cái này gọi là bên mấy cái hội đó gọi là mượn đầu heo mà nấu cháo, thiệt sự mượn heo nấu cháo vậy. This is what I call you borrow the pig's head to cook the congee, and then you return the pig's head. Okay, and this guy, you would not believe how great he sounded so good. I want to give money myself. Nghe ông nói mà tôi mê rồi, tôi thò tay với tôi rút tiền ra mà cho luôn nữa. Mình biết mình không có tiền. And I realized I only have money was from him. 100 bucks. 100 Taiwanese dollars. Ông nói khéo dễ sợ lắm. Thành ra he ended up having so huge of a temple. Cuối cùng ông nói hay quá đi. Ông xây một cái chùa nó lớn. This is like the second biggest temple in Taichung. Cái chùa nó lớn hơn thứ nhì của Đài Trung. You know, someone who was in a business, who was in that business, he says, he looked into this, he claimed he knows about the books of this guy, this lay person. Cái ông tài cư sĩ đó, có người khác nói tôi biết, người thầy khác trong nghề, ông nói ông biết là cái người này, cái người cư sĩ này, mỗi tháng là cái tiền lời của trong tiền nhà băng của ông thôi á, okay, đủ mua một cái chùa nữa. He says he earned so much enough interest every month to buy a temple. Like how much money he has in the banks. I was green with envy. So really, and so finally, he was faced with a decision. Cuối cùng ông bị kẹt. He says, I cannot continue to keep on inviting these monks over because it's only limited number of Hershang I can invite over. Cuối cùng ông nói là
tôi kẹt quá rồi, tại vì mấy cái hòa thượng cuối cùng nó quen mặt tôi hết rồi. Thành mỗi lần bây giờ mời tới nó khó khăn. He then ended up becoming a monk himself. Rồi cuối cùng á, ông này ông khôn lắm. Ông nói bây giờ tại vì kẹt rồi, tại vì kẹt bây giờ là mình người cư sĩ đâu có cầm tiền tham bảo được. He realized he cannot, as a lay person, manipulate triple jewels money. So he ended up becoming a one monk himself. Cuối cùng xuất gia luôn, cạo đầu luôn. Okay, he went to a Tibetan monk, qua bên Ấn Độ, quy y một cái người thầy Tây Tạng. He got ordained immediately, được thọ cụ túc giới ngay lập tức. And he came back, he brought his sư phụ back. Thành lúc ông đi về lại, ông rước người thầy Tây Tạng nó về lại. He's very senior Tibetan monk. Cái người thầy Tây Tạng này là một cái hòa thượng rất là lớn tuổi. Okay, he's a Hershang, Tibetan Hershang. He brought him back. That Tibetan Hershang is probably living in some kind under the tree in India anyway, because he has no money. Yeah, in some kind of hut or something. Okay, so he brought him back to Taiwan, much better off. He's a Hershang, he's a Tibetan Hershang. Think about it. Wait, this guy is good. See, I know all the tricks. So you bring a Hershang back, and he then made the announcement. I was there that day myself. He opened up a new Dharma assembly, mở một cái đại hội, nói là we're welcoming our new abbot for the temple. Nói tôi mở một cái pháp hội này để hoan nghênh cái vị hòa thượng của cái chùa chúng ta. My sư phụ, mind you, he says, my master. Vị này hòa thượng này là thầy của tôi. Vì tôi rước thầy tôi về để tôi thờ thầy tôi. Now I'm asking my teacher to go back with me so that I can honor him and take care of my teacher. So the guy came out. Okay, so people came. Yeah, you cannot believe it. 100,000 people came that day. The temple, the Buddha hall is about as big as our block. Okay, our entire block, and full people, and people are still standing around it, all around the walls, so that they can peek at the Hershang, the Tibetan Hershang, để mình nhìn được cái dung nhan của ngài sư phụ của mình, của hòa thượng của mình. And everyone was going to and making donation for the new abbot. Cuối cùng ai cũng chạy ngang, tới được chạy tới mình rút tiền ra để cúng vào cho hòa thượng mới. And I was chuckling the whole time. Lúc đó tôi cười ngất luôn. Why? Because the Hershang was frightened out his wits. Cái ông hòa thượng, ông khiếp. What we know in our world, and our world is called stage fright. Trong cái thế giới Phật giáo, quý vị cũng biết đó, ngồi đây run, không có sức là run. Tại cả 100.000 người nó tới, nó đìa mình. Because you are under the scrutiny of 100,000 people. Many of them have kung fu. I dare you to go to speak Dharma to the city of 10,000 Buddhas. You frighten out your wits. Quý vị tới Vạn Vật Thành mà nói Pháp á, nó run cầm cập á. Tụi nó dữ lắm. I mean, they have kung fu in the city of 10,000 Buddhas. Don't ever speak Dharma there. It's one of the more frightening experiences you can have in this country. Is go to see 10,000 Buddhas speak Dharma. So this Tibetan Hershang, well, never mind Tibetan. Okay, this Hershang here was shaking. I saw him shaking. He was shaking. He was frightened. So that tells me that the guy is only a front. His disciple is collecting all the money and everything. He's still doing the same exact thing as before, but now as a monk. The guy is so wealthy. He is incredibly wealthy. So how do I know about this guy here? Because he has connection with Vietnam. Tại sao tôi biết cái ông này? Tại vì mấy cái thầy Việt Nam tới cầu cảnh ông này dễ sợ lắm. He would go to Vietnam. This is what he does too. That's number 2. This is what I also learned from him.
That's his one. In 2 years' time, I go to Vietnam myself. He will go to Vietnam. Hồi đó cái thời mà lúc mà giải phóng xong rồi Việt Nam khó khăn đó, ông bắt đầu ông đi Việt Nam. When after liberation, the communist country took over and liberation of Vietnam, the communist liberation, he would go to Vietnam and they started to allow people to cultivate. Okay, this guy would go to Vietnam. Với ông rồi là nổi tiếng lắm. He would go to Vietnam. Why? Because every time he goes to Vietnam, mỗi lần tại sao ông đi Việt Nam? Tại mỗi lần ông đi Việt Nam như vậy á, okay? Ông chụp hình. He would have picture taken with the most senior Vietnamese monks everywhere. Ông tới đâu á, ông bắt Phật tử chụp hình, mình đứng bên cạnh hòa thượng, đại hòa thượng này, tăng thống, all the most senior seated Vietnamese monk. He would bring back all the pictures. Remember, 2 years time, 2 năm nữa, you remember guys? Don't forget to bring your cameras, okay? Okay? And then he goes back to the Taiwanese temple and says, we've been welcomed to the most senior seated members of Vietnam. And we made an offering to the temple. 100 bucks. 500. Oh, generous. No. Let me tell you the entire story. Let me tell you how the 500 came out. And then he would go to the Chùa Vãng Hạnh, the Buddhist University of Vietnam, the most famous one, the biggest one and the most famous one. That's our training center for most of the high-level Buddhist monks and nuns have to go through that. Okay? Are more likely to go through that. So this is a training center of Vietnam. He says, I want to help you build a new wing. Tôi nói một cách là tôi muốn giúp quý vị cúng tiền để mà xây trường. Right? And all the monks, of course, the most senior monk would come out. Oh yeah, let's have lunch and treat him like royalty. Thành cái vị mà viện trưởng lập tức chạy ra là mời đi ăn trưa, rồi bắt Phật tử cúng, rồi đón, rồi rước tụi la ở khách sạn sang trọng nọ, rất chùa Đại Thọ hết. Okay? And then he says, thank you so much. And I have all the picture taken, of course. And he says, oh, I didn't realize Vietnamese vegetarian food can be so good. and he says, and then he leaves. Okay, xong ông đi về. No money. Okay, all the picture taken, no money. Only a promise. And he would come back time and times again. Mỗi lần đi tới là viếng, gọi là tới để qua. Because he needs to come back and take a look at the facilities. How much land, how big of a place. And he has to go back, of course, talk to his architect and his fundraisers and so on. So he has to keep on coming back. Every time he's treated like a royalty, Taiwanese royalty. More pictures. Every single time. Okay? And of course, more drawings. You know, he says, come back and says, oh, we're planning on building that, having this build. Of course, he brought back the architect's, Vietnamese architect's plan to build that wing at the Buddhist University in Vietnam, and told his temple people, and said, oh, you know, we should raise a little bit of money to help these people over here. And then he comes back, and then he asks, he said, oh, this is updated plans. Now it's a little bit bigger. It's a little bit bigger now. All he does is that he keeps on coming back and forth, okay, collecting money from his people, his temple, okay? No money to the Vietnam University, okay? And they are so grateful. They're so excited about the fact they're going to get their new wing. They put his name on the wing itself already. So he has a picture of that as well. The wing is called Me. Yeah, it has a plaque already. It's pretty cheap in Vietnam to do that. And after all that time, he finally says, $500.
No money. If you're using the triple jewel for your own personal gain, you're going to go straight to hell. Stupid. Completely stupid. That's the story that tells you that he's not planting blessings. He's ripping triple jewel off. He's going to be so poor. He's going to be so poor the rest of his lifetimes. Infinite number of lifetimes. Infinite number of lifetimes. If you plant blessings or triple jewel, you'll be very well off. Infinite number of lifetimes. If you try to rip the triple jewel off, you'll be so poor. You live to regret it. Okay? Any questions? So I know all these tricks. I know how to raise money for a big temple, my next big temple. That's why you're going with me to Vietnam, aren't you, John? You have that nice camera of yours? I'll bring a special lens. Okay, so even so, you go to his temple, you still say, I want to offer the triple jewel, you still get the blessings. Mặc dù tới mấy cái chùa ông chùa tầm bậy, ông này tầm bậy, nhưng quý vị cũng có quyền trồng phước với tam bảo được như thường, không sao hết. Okay? Because he's a monk. He's a bona fide monk. With a Hersha on top of him, his boss. Okay? Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Now you know how to have a big temple. Bây giờ biết làm sao. You can do it yourself. I don't need to do it. Now you know the tricks. You can do it and then you can offer the temple to me. Then you're safe. So that I don't have to do it. One of us has to go to the house. I don't want to be the one. Trust me. Làm tôi khuyên họ cái gì mà biết cái nghề mánh nghề nghiệp rồi. Bữa nào cô hiền nhã cô làm như vậy đi để mà xong rồi cúng chùa lại cho tôi nha. Con hỏi là cho con có hỏi xin phép trả lời. Rất là nhiều người ở Việt Nam mà đến với thầy rồi, đi sách của thầy cũng vào Việt Nam xem nhiều. Mà con cũng có rất nhiều người bạn mà đang theo dõi trên này, thầy nhiều lần hỏi câu hỏi mấy người cả hỏi để thầy nhưng mà hỏi câu hỏi trên tập trình nào để hỏi thầy. Có nghĩa từ kia họ đang nghe buổi sáng hôm nay thì thưa thầy có nghĩa rằng là thầy từ một người lớn tuổi rồi xuất gia và thầy có địa vị xã hội thầy đi tu khi thầy nhìn Phật pháp dễ dàng như vậy thì suy nghĩ của thầy cái đó như thế nào thầy nói? Suy nghĩ về cái gì? Về cái hiện tượng Phật pháp suy đôi mà ở nơi đó như vậy. The question she has is I have a full life and I left the home life late, so I'm experienced with the way of the world. So when I saw the state of the affairs of the Buddhism in Taiwan, what are my thoughts? And she reminded me that a lot of people in Vietnam are listening in on either MP3 files and so on, because apparently a lot of people have been reading our sutra. They seem to like the sutra that we explained. So she warned me that a lot of people will be paying attention to what I have to say in Vietnam. So what's my impression of Taiwanese Buddhism? I think Taiwanese Buddhism is very important to Buddhism of the world. Tôi tin rằng cái Phật giáo của Đài Loan rất quan trọng cho Phật giáo của thế giới. Because right now the Taiwanese are the most generous group of people to Buddhism. Tại vì người Đài Loan là những người mà ủng hộ Phật giáo nồng nhiệt nhất trong thế giới bây giờ. Okay?
So they're doing a lot of good for Buddhism. Họ làm nhiều cái chuyện rất là tốt cho Phật giáo. For example, I myself owe a lot to the Taiwanese because when I had no support, I went to Taiwan to learn the language and learn the precepts. They were very supportive of us as foreign monks and nuns. Tôi vẫn nhớ người Đài Loan, tại vì lúc mà tôi thở hàng vi á, tôi qua Đài Loan tôi học tiếng Tàu, với học giới đó, thì người Đài Loan đối với những người ngoại quốc á, người sư tăng ni ngoại quốc á, họ rất là rộng rãi. Okay. So that personally I'm grateful to them. Tôi cảm ơn họ. Okay. Unfortunately, cái đáng tiếc á, I feel that the Taiwanese Buddhism is not that strong anymore. Đối với tôi, cái Phật giáo Đài Loan nó yếu. Why is that? Because there's too much emphasis on money and having a comfortable life. Tại sao tôi nói là cái Phật giáo Đài Loan nó yếu? Là tại vì tôi thấy bên Đài Loan Phật giáo nó quá đầy đủ đi, quá sung sướng đi. Nếu như quý vị tu đạo mà sung sướng mà đầy đủ như vậy, quý vị tu không được đâu. If you cultivate the way and you have everything you need, you flush with money, you flush with food, in particular food, okay? Then you have a hard time cultivating. Quý vị mà quá nhiều tiền, nhất là quý vị quá nhiều đồ ăn á. See, this is what I pay attention to, guys, when I go to the temple. I pay attention to what they eat. Lúc tôi tới chùa, tôi qua họ ăn cái gì. I cannot tell how much money they have. Tôi không biết họ ăn, không biết họ có tiền bao nhiêu, tôi không thấy được. Để tôi nhìn đồ ăn tôi biết là cách họ tu ra sao. I can look at the way they eat, I can tell how they cultivate. The Taiwanese problem right now is most of the Taiwanese temples are flush with the best vegetarian food. It's not a good state. It's a very bad sign. Khi vào cái chùa, hiện giờ những cái chùa mà Đài Loan mà nổi tiếng á, là họ giàu dễ sợ, đồ ăn họ ngon không thể tưởng được. Ăn đầy đủ dễ sợ lắm. Okay? If you eat like that, you cannot cultivate. Ăn như vậy quý vị tu không được đâu. You are attached to food. It's clear. Quý vị á, muốn tu đạo mà còn chấp vào cái đồ ăn như vậy, quý vị tu không được đâu. Nó rõ ràng lắm. No one's eating one meal a day anymore. Không ai ăn ngày một bữa nữa. You don't cultivate. Okay? So this is a problem with the generosity. Tại vì người ta rộng lượng như vậy, thành ra người ta mới có cái sự quá thừa, cái sự phung phí. Thành ra người ta không tu được nữa. Because why suffer when you have, when it's being offered to you? Nếu mà người ta đầy đủ như vậy, sao mà tu, người ta sao chịu khổ được nữa? Okay? This is what I pay attention to. And now that Vietnamese are listening, I go to a temple. I see how the monks and nuns eat. That's what I do. Tôi tới chùa nào vậy, tôi nhìn người ta ăn ra sao, tôi nhìn trước. I don't look at the Buddha statues. Tôi không nhìn tượng Phật. I don't look at the Buddha hall. Tôi không nhìn tới cái Phật điện. Tôi muốn tới ăn trưa với người ta. I want to go eat with them. That's what I do. And all the Taiwanese temple I know of, like the guy that I just visited last week, he says, I can go back to Taiwan. I never run out of food. I never run out of money. I never run out of clothing. I never run out of shoes. Whatever I need is provided for to me by the temple. That's what he plans to do if he in 5 years' time. Okay? Go back to India or go back to Taiwan, and at worst Taiwan, where he says, I had everything I needed. I was so happy, and every month they would give me money to spend on things that I like. Ice cream, that whatever they feel like. And I look at him and said, is that why you're cultivating, so that you're comfortable?
That's it. This is your Dharma of cultivation. Tôi khi cứ nghe mấy cái chuyện như vậy, tôi mới tâm tôi tức tôi đèn cái cờ nó phật lên, cái cờ đỏ nó phật lên, nó đèn nó chói, tôi lại nói là ta là ông tu chỉ là muốn sung sướng để mà tu, để mà sung sướng thôi hả? Nhưng sao tu được? So when I heard that, I said, this guy is not cultivating. Mấy người như vậy, tu không qua là họ tu. Họ không biết tu. That's why I don't take these people seriously. Thành ra quen nhau, thích nhau như vậy, nói chuyện lịch sử với nhau thì còn tôi coi người này không phải là người tu. Không biết tu. Does not know how to cultivate. Eating tells me so much about your cultivation. Cái người mà ăn, tôi nhìn người ta ăn, tôi biết người ta tu ra sao ngay lập tức. That's why no one comes over to my house for dinner. Thành không có quyền ai tới nhà tôi ăn tối hết. Okay? No dinner in my house. Yeah, dinner is only private dinner. Lunch, I don't have to eat much. I make it up with dinner. Okay? Cái đó là cái tình hình Phật giáo của Đài Loan bây giờ sướng quá đấy. Tu không được nữa. I want the next generation to endure the toughness, the suffering, the hardship, because it builds character. It makes you a better monk and nun. If you have too much, if you're too comfortable, can't make it. Muốn sướng là không được. Muốn tu là phải khổ. If you really want to cultivate, you have to suffer. Cái pháp tu mình là pháp khổ công. Our Dharma of cultivation is suffering cultivation. It's no pleasure cultivation. No such a thing. Không có cái pháp ngoài là sướng tu hết á. Okay, không có cái nào là tu sướng hết. I cannot think of anything that is cultivation that is about pleasure. Why do you think I keep on telling you to cross your legs? And the pain hasn't stopped yet. But after all this time, it hasn't stopped yet, has it? It will never. If you make it. Tại sao tôi dạy quý vị phải xếp bằng? Mà bao nhiêu 6-7 năm trời rồi, nhiều người tu 6-7 năm trời cứ tưởng là chân nó sẽ hết đau. Chân đâu có hết đau đâu. 10 năm trời nó cũng hơi hết đau, 20 năm trời cũng hết đau. Tại sao vậy? Tôi phải tu khổ, tu sướng, tu làm gì? You cannot make progress unless you suffer. I'm very unanimous about this. You have to suffer. This is a problem with Taiwanese Buddhism. Bởi vì cái vấn đề của Đài Loan như vậy đó. This is a problem with Chinese Buddhism. In mainland China, same thing. Bên Tàu bây giờ nó cũng giàu rồi, thậm chí nó bắt đầu nó kẹt như vậy. All the monks are so well off nowadays. Hong Kong Buddhism, forget it. Hong Kong khỏi đừng nói chuyện tu luôn nữa. Giàu quá đi. They're making money like left and right. Did you hear? Gu Yin says there's a Hong Kong monk who is the wealthiest monk, maybe the wealthiest man in the world because he invests in the stock market. He knows which stocks to pick. Much better than Warren Buffett. Như quả Ngân nó kể đó, có cái ông bên thầy ở Đài Loan giàu không thể tưởng đó, tại vì đầu tư mấy cái công ty, mấy cái cổ phần công ty, giàu không thể tưởng được. Ông nói lúc trước ông nghèo sao ông đầu tư bây giờ ông giàu, ông mượn tiền Phật tử để ông đầu tư. What happened? He used to be very poor. He borrowed money from his disciples to invest in the stock market, and he's making a killing ever since. And he gets on the Hong Kong papers, his picture and the name and everything. And you see this in the Buddhism in mainland China as well. I see the temples are being so big and the monks and nuns are so... They have so much to eat. They have so much money. You see how well they're dressed. What kind of cars they drive. Surely not my cheapy Honda of a van. New van.
The monks and nuns are driving around Mercedeses. Thầy mà cô mà lái xe toàn xe Mercedes không à? Explain that to me. Huh? Why you need to drive Mercedes? I know I need one because I need to look good. I don't know about them because I'm poor. I need to look good before people offer money to me. They have enough money. They don't need more money. Mấy ông thầy cái ông giàu quá rồi. Tôi thì cần cái lái xe Mercedes tại vì tôi nghèo. Người ta lái xe Mercedes, tôi nghĩ tôi lái xe Mercedes, ta nghĩ tôi giàu tôi mới cúng cho tôi. Còn họ đủ giàu tôi cũng làm, đâu cần lái xe Mercedes mà. It's not a hint, okay? Tới rồi. Lái xe tội nghiệp. So you see that? So this is a problem. The problem with Buddhism right now is that this is what I admire about my Shifu's Dharma. Bây giờ cái này tôi phục của Ngài Tiến Hóa. Look at Master Shen Hua's temples. They're not living in luxury, are they? Mấy cái chùa, quý vị để ý mấy cái chùa Ngài Tiến Hóa đó, có ai sống trong giàu sang không? Tôi nghĩ chứ coi, họ giàu dễ sợ. You know, Master Shen Hua's temple, they make a lot of money. I cannot tell you how much money they bring in. I just, my Dharma brothers told me yesterday, I mean a few days ago. He used to work in the office. He used to count money every month. When I heard the number, I said, what? Why didn't you tell me earlier? I would have never left. They're bringing so much money, and yet they live very humble, very simple, in a simple way. Okay? Because they're cultivating. They understand. It's not about making money. It's not about enjoying themselves. It's not about having a comfortable life. It's not about looking good. It's about cultivating so that you obtain liberation. Okay? Thành ra, bởi vì tôi phục cái chùa Ngài Tiến Hóa, tôi khen họ chỗ là họ rất là giàu, họ giàu có. You cannot believe how much money they have, how wealthy they are. And yet, they're very humble. Okay? Because tại vì mà họ rất là khiêm tốn, họ sống rất là đơn sơ. Tại sao như vậy? Tại họ đang tu. They're cultivating. This is what I admire about them. It's real. Because the temptation is there. Tại vì quý vị biết không? Có tiền một cái, the first thing you do when you have money is what? You buy food. And then you buy a house. And then a car. Tại vì có tiền một cái là quý vị mua đồ ăn cái đã, xong mua nhà, mua cửa, xong mua xe, mua cộ, xong mua áo, mua quần. Bên cái Vạn Vật Thành họ giàu đến độ họ đâu có đổi gì đâu. The DRBA is so wealthy, so rich. They haven't changed their ways for all these years. Think about it. Nothing has changed. Vạn Vật Thành họ giàu không thể tưởng được. Mà mười mấy năm trời rồi mà từ khi mà tôi xuất gia bây giờ không đổi một tí nào hết. Never changed. Nothing changed. Why? They still continue to cultivate. Tại sao? Tại sao không đổi? Họ đang tu. It's most remarkable. Yes. You remember that story one time Master Shen Hua went to Taiwan, and in Taiwan, monks and nuns came to the city 10,000 units and somehow persuaded the people to be integrated. Yeah. And he came back, he was so flabbergasted, covered his head, cross-faced. Yeah. That thing that was a really telling time. And even then, he wasn't around, and then those people came in, they influenced the cultivation. Yeah. He was doing a chanchi. So, and this is a problem. This is a problem with Buddhism nowadays. Buddhism is way too rich, and it's not good for cultivation. It's really not good for cultivation. And this is what bothers me about the temples. They collect too much money. Mấy chùa đó làm tiền nhiều quá này không tốt. It's not a good thing to collect money. It's not. Yes. But also, it seems like that the lay people, they don't really want to do the work, so they're hoping that by distribution, somebody is going to do that for them. Yes, it's true. It's true. You have to be fair. You have to be fair. Okay. Để mà nói một cách công bằng, ông Ương nói đúng. Nó nói là tại vì người tại gia ta đâu có tu được đâu, thành mình tới cúng cho người ta chứ, để người ta tu, để mà hưởng cái tu của người ta. Because most of us cannot cultivate like they do.
So they should go to those places and offer money to them, because then we get the blessings from the cultivation. That is true. Okay? But still, I feel that the cultivation should be less money centric. Everything is money. That bothers me a little bit. That's the state of Buddhism nowadays. Everything you touch is money. That bothers me. But what I meant is even the lay people, because they don't want to cultivate, so they're giving the money instead of cultivating themselves, so that that's common. Well, you can use it properly, and I'm trying to get to your point here, and your point is very good, because lay people, you lay people go to work and you make money. Okay, you create offenses, you make a lot of money, and you want to invest money properly, like Randy. Now Randy wonders how I'm going to do all my millions I made from my business. Okay, so you need to find a means to invest your money so that you're not wasting the opportunity. Okay, so that's wise. So what you do is you go to these places where people are cultivating and you invest there. That's a good place to invest. Okay. Thành ra quý vị làm tiền rồi, bây giờ có tiền rồi thì muốn đầu tư vào tương lai của mình thì nên đầu tư vào cái chỗ mà người ta tu hành, thì cái đầu tư nó tốt hơn. Okay, thì mình hiểu như vậy. Okay, that's fine. That's fine. That's nothing wrong with that. Okay. And we should encourage that. Cái đó là mình nên khuyên như vậy. Okay, we should encourage people to invest the money properly. Because what else are you going to do with your money now, Randy? Go to offer it to the temple. Or buy your wife another Mercedes. Tại bây giờ mình có tiền rồi, bây giờ mình đầu tư thì mình làm gì bây giờ nữa? Bây giờ so mình phải kiếm cách mà đầu tư cái tiền của mình. Otherwise it goes to waste, because you cannot take it with you. Period. Okay? Give it to your children, they're going to say thank you, Dad, and that's it. That's all you're going to get from him. Okay? So the point I'm trying to make is so they need to find the proper place where they can invest. So that's why places like DRBA is important, because when you go invest in the RBA, it's pretty good investment. Very high return. Much better than go to a small temple. Okay, not as well-known temple. Okay, so that's fine. Okay, but I'm reminding you, as long as we're talking about making investments, I'm asking you, for what purpose? It's very important for you to keep that in mind. When you plan blessings, Victoria, for what purpose? For rebirth is the best investment you can make. Tôi đề nghị quý vị như vậy nè. Quý vị đầu tư cho tương lai, trong cái cuộc sống tương lai, vô tận tương lai quý vị, trong tương lai đó. Cái cách đầu tư mà tốt nhất là đầu tư vào cái vãng sanh. It's the best blessings you can plan. It's your rebirth. Because Ước just said, I don't cultivate, so I need to take advantage of your cultivation. Okay? And I'm directing him to take advantage of people's cultivation for your rebirth. Not just for my blessings, just for your blessings. Blessings is not good enough. Thành tôi mới giảng cái pháp nó còn hay hơn nữa là mình biết mình hiểu cái sự quan trọng, mình hiểu sự quan trọng của trồng phước. Được có một cái loại phước nó cực kỳ quan trọng là cái phước vãng sanh của quý vị. Phải lo trồng cái đó. Nếu quý vị tiếp tục trồng cái phước vãng sanh đó, quý vị cần có cái phước vãng sanh càng nhiều chừng nào sẽ càng được vãng sanh sớm chừng này. Loại phước đó là phước tốt nhất có thể có được. I'm telling you right now, you need to continue to invest in your rebirth blessings, Victoria. Not just any kind of blessings. Rebirth blessings. Because if you invest in rebirth blessings, then the more you have, the quicker you obtain rebirth, the quicker you become a Buddha. The happier you become. Okay? Phải biết khôn ngoan.
biết pháp, biết đạo phải biết khôn ngoan, biết chọn cái chỗ, biết chọn cái cách trồng phước. Mà cái cách trồng phước mà tốt nhất là phước vãng sanh của quý vị. I will invest in your rebirth blessings constantly. Nói thiệt quý vị, tôi mà cá nhân quý vị, tôi mà còn tại gia, tôi sẽ cúng dường cho pháp, cho cái vãng sanh của tôi đều đều. I will invest. I would go 5, 10%, 1%, 2% every day, every month, something like that, because I keep on wanting to accrue like that. That's one of the best things you can do for yourself. I'm serious about this. Okay? Tôi nói quý vị khôn ngoan á. Nếu quý vị khôn ngoan á, okay, thiệt sự mà tin cái pháp tôi nói ngày hôm nay, tôi khuyên quý vị nên cứ đầu tư vào đều cái pháp vãng sanh của mình. Either money, either reciting Buddha's name, either bowing to the Buddhas, whatever. You keep on planting your blessing. Keep on planting non-stop. It's the best thing you can do with your investment. With the best investment you can make. Yes. So how do you direct, the best thing that you can invest into this work on after the meditation when you do the transfer? It's in your mind, all in your mind. You say, everything I do is for the sake of rebirth. Tại vì câu hỏi làm sao mình có thể mình đổi hướng tất cả cái công đức mình cho vãng sanh. Tôi nói là cái tâm quý vị, khi quý vị tạo cái phước á, là tôi nói khuyên quý vị rõ ràng lắm, tạo cái phước này để con được vãng sanh càng sớm càng tốt. Từ cái tâm mình ra hết. Tại vì quý vị hiện giờ quý vị nghĩ là quý vị tạo phước là tại vì cái chuyện này tốt. Because right now some of you say, I plant blessing because this is a good thing to do. I'm directing you. I'm adjusting your mindset. It has to be because of some good towards my rebirth. Because you need so much blessing for your rebirth. Tại vì quý vị cần rất nhiều phước mới vãng sanh được, không có dễ như quý vị tưởng đâu. Let me tell you again, time and time again, you need a lot of blessings. Cần nhiều phước không thể tưởng được, không thể tưởng tượng được. Lo mà trồng đi, đừng có tưởng dễ đâu. Please do not think it's that easy. It's not that easy. It's very difficult. Okay? Yes. How many types of multiplier we have only one type? There are many multipliers. Depends on a lot of factors. You don't worry about it. Ông hỏi là bao nhiêu cái số nhân là sao? Tôi nói đừng có lo cho số nhân. Quý vị chỉ lo trồng thôi. What I want you to get into a mindset is constantly creating blessing for your rebirth, because you understand that you need a lot of it. So you keep on planting and planting and planting very first chance you have. Okay? Thành đừng có lo cái chuyện một số nhân là bao nhiêu ít là nhiều. Tôi muốn quý vị, cái tâm quý vị là chuyên môn trồng phước để mà được vãng sanh. Cái đó cực kỳ quan trọng. Okay? It's one of the most important things that you cannot afford not to do. Tôi khuyên quý vị đó, cái chuyện trồng phước để mình được vãng sanh là một những chuyện quan trọng nhất trong cuộc đời này mà quý vị không thể nào lơ là được. It's one of the most significant things you can do in this life. Okay? All right, we stop here today. Thank you. It's off now? No, we should do the transference. The projector is on or off? The projector is it's off. What happened? Went to standby. I went to standby? Okay, then we should do the transference and then... I think you turn it off. It's on. Oh, it's switching on. Okay. May these merits and virtues adorn the Buddha's Pureland, repaying the 4 kinds of kindness above, aiding the threefold paths below.
May those who see and hear all bring forth a Bodhi mind. And when this retribution body is done, be all born a land of utmost bliss.